Làm cách nào để bắt đầu xây dựng điểm tín dụng và làm sao để làm tăng điểm tín dụng? Nếu như các bạn muốn biết, xin hãy tiếp tục theo dõi. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của Huyền. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách bắt đầu xây dựng và làm tăng điểm tín dụng. Như mọi người cũng đã biết rồi, để có điểm tín dụng tốt thì mình chỉ cần việc xài cái thẻ tín dụng và trả bill đúng hẹn hàng tháng. Điều này hoàn toàn chính xác, nhưng cái vấn đề ở đây là làm thế nào để xin được cái thẻ tín dụng đầu tiên. Để xin được cái thẻ tín dụng đầu tiên thì mình có hai cách. Cách thứ nhất đó là nếu như các bạn có người thân mà có điểm tín dụng tốt thì các bạn có thể hỏi họ xem họ có muốn bỏ tên các bạn vào cái tài khoản tín dụng của họ hay không. Nếu như họ đồng ý thì ngân hàng sẽ cấp cho các bạn một cái thẻ tín dụng dưới tên các bạn. Nhưng cái thẻ này sẽ được chịu trách nhiệm hoàn toàn bởi người thân của các bạn. Nếu lỡ như các bạn không đủ khả năng trả cái món nợ đó thì người thân của các bạn sẽ phải trả cái món nợ này. Các cô chú anh chị mà có con nhỏ thì cũng nên làm cách này với bé nhà mình để khi bé tròn 18 tuổi thì điểm tín dụng của bé cũng khá tốt. Cái cách thứ hai đó là các bạn có thể ra ngân hàng, bất cứ ngân hàng nào cũng được, và xin được cấp cái thẻ Secure Credit Card. Có nghĩa là các bạn sẽ phải đặt cọc cho họ một khoản tiền, ví dụ như 500 đồng đi, thì họ sẽ cấp cho các bạn một cái thẻ với trị giá 500 đồng. Và các bạn cứ xài cái thẻ đó và trả nợ đúng hẹn. Đến khoảng 6 tháng hoặc 1 năm sau khi họ đã bắt đầu tin tưởng các bạn thì họ sẽ trả lại cho các bạn 500 đồng đặt cọc đó. Sau khi các bạn đã thành công xin được cái thẻ tín dụng đầu tiên rồi đó, thì việc tiếp theo các bạn làm đó là dùng cái thẻ này cho việc chi tiêu hàng ngày. Các bạn nên nhớ chỉ dùng cho cái việc chi tiêu cần thiết mà thôi, ví dụ như là đi chợ đổ xăng, chứ không dùng vô tội vạ nhé. Và trả bill đúng hẹn hàng tháng, cái việc này rất là quan trọng. Các bạn phải trả bill đúng hẹn hàng tháng thì khoảng 6 tháng, 1 năm sau, điểm tín dụng của bạn cũng sẽ tốt lên. Và sau 1 năm kể từ ngày các bạn xin được cái thẻ tín dụng đầu tiên đó, lúc này các bạn có thể apply để xin một cái thẻ tín dụng khác. Lúc này thì điểm tín dụng của các bạn đã khá rồi, cho nên việc mà xin được một cái thẻ tín dụng ở một cái ngân hàng khác thì cũng không quá khó khăn. Nhưng mà các bạn nên nhớ một điều là không nên xin nhiều thẻ tín dụng cùng một lúc. Các bạn chỉ nên xin một thẻ tín dụng cho mỗi năm mà thôi. Bởi vì mỗi lần các bạn xin thẻ tín dụng, họ sẽ check credit của các bạn. Và mỗi lần họ check credit thì điểm tín dụng của các bạn cũng sẽ rớt một vài điểm. Sau đây là một vài lưu ý nhỏ các bạn cần phải lưu ý khi xài thẻ tín dụng. Thứ nhất, không nên xài thẻ tín dụng nếu như các bạn không có đủ tiền để trả, và không xài thẻ tín dụng vô tội vạ, chỉ xài vào những khoản chi tiêu cần thiết mà thôi. Thứ hai, các bạn nên trả bill đúng hẹn và trả hết bill vào cuối tháng, bởi vì những cái số tiền các bạn không trả hết để qua tháng sau thì họ sẽ tính tiền lời, và tiền lời sẽ được tính theo ngày. Thứ ba, các bạn không nên đóng những cái tài khoản tín dụng lâu đời. Nếu như những cái thẻ đó họ không tính phí hàng năm thì các bạn cũng không nên đóng, cứ để đó. Lâu lâu mình xài 1-2 lần để họ không đóng tài khoản của mình. Bởi vì khi các bạn đóng những tài khoản lâu đời thì cũng sẽ ảnh hưởng tới cái điểm tín dụng của các bạn. Có rất nhiều bạn hỏi Huyền làm cách nào để mình có thể tự check được điểm credit của mình. Thì sẵn đây Huyền cũng chia sẻ luôn. Bản thân Huyền thì dùng Credit Karma. Thì trước tiên mình phải vào cái website của Credit Karma. Nếu như đây là lần đầu tiên các bạn dùng Credit Karma thì các bạn phải sign up. Thì ở bên phía tay phải này nè, các bạn thấy cái chữ sign up không? Các bạn bấm vào đó. Tiếp theo họ sẽ hỏi email và kêu các bạn tạo mật khẩu. Thì các bạn cứ việc bấm cái email của mình vào và tạo mật khẩu cho cái account của mình. Sau đó họ sẽ hỏi các bạn về thông tin của các bạn, tên, tuổi, social security. Rồi sau đó nữa họ sẽ kêu các bạn trả lời một số câu hỏi để xác nhận đó là bản thân các bạn chứ không phải là một ai khác. Sau khi các bạn tạo tài khoản xong đó, thì các bạn log in vào. Ngay cái trang đầu tiên thì họ cho mình biết cái điểm credit của mình từ 2 công ty khác nhau. Thì có tổng cộng là 3 công ty đánh giá điểm tín dụng của mình. Và trong Credit Karma họ sẽ cho mình thấy của 2 công ty mà thôi. Nếu như các bạn muốn biết rõ chi tiết những cái thành phần yếu tố ảnh hưởng tới cái điểm tín dụng của mình đó, thì các bạn bấm vào đây.
Thì khi các bạn kéo xuống nè, các bạn sẽ thấy sẽ có 6 yếu tố ảnh hưởng tới cái điểm tín dụng của mình. 3 cái ở trên này á, thì ảnh hưởng rất lớn, 3 cái dưới thì ảnh hưởng cũng ok thôi, không, cái này là ảnh hưởng trung bình, còn 2 cái này là ảnh hưởng thấp. Thì 3 cái trên này nè, cái này là cái lịch sử trả nợ của mình ha, cho nên các bạn phải trả nợ đúng hẹn mỗi tháng. Bên này là cái tỷ lệ giữa cái số tiền mà mình nợ với cái số tiền mà mình được xài. Ví dụ như các bạn bấm dưới đây nè, cái tổng cộng số tiền mà Huyền có thể mượn á, là lên tới 163.000, mà hiện tại Huyền chỉ xài có 1.000 thôi, cho nên cái tỷ lệ có 1% thôi. Các bạn lúc nào cũng muốn giữ cái tỷ lệ này càng thấp càng tốt. Thì ở đây họ có để nè, dưới 29% á, là tốt, từ 30 tới 50% á, là trung bình, mà trên 50% á, là cảnh báo. Cho nên cái con số tỷ lệ giữa cái số tiền nợ và cái credit limit của mình lúc nào cũng giữ càng thấp càng tốt. Cái này là những cái record của mình. Ví dụ như mình đã từng bị bỏ vô collection. Collection có nghĩa là khi mà mình nợ tiền những cái công ty credit card hay là nợ tiền nhà, tiền xe mà mình không trả thì họ sẽ bán cho collection đó. Hoặc là mình bị phá sản hay là này nọ, những cái record của mình á, thì cũng là ảnh hưởng rất lớn tới cái điểm credit của mình. Cái credit age á, có nghĩa là cái số tuổi credit của mình. Tại sao Huyền chỉ có 5 năm thôi? Là tại cái lý do là tại vì hồi xưa Huyền không có biết. Huyền đóng hết mấy cái tài khoản mà Huyền mở từ cái lúc 18, 19 tuổi đó. Thì khi mà Huyền đóng lại á, thì nó kéo cái điểm, cái tuổi credit của Huyền xuống. Cho nên Huyền khuyên mọi người là đừng có nên đóng. Nếu như mà họ không có tính phí hàng năm á, thì mình cứ để đó. Chứ mình đóng là họ sẽ kéo cái số tuổi xuống. Bên này là cái số tài khoản tổng cộng mà Huyền có. Thì tổng cộng bây giờ Huyền đang có 31 tài khoản. Và cái hot inquiries này á, có nghĩa là mỗi lần mà mình check credit để mở credit card hay là mượn tiền hay là mướn apartment đó, thì nó gọi là hot inquiries. Con số này đó, từ 2 trở xuống là tốt, 3, 4 là trung bình và 5 trở lên là không tốt. Cho nên mình mới khuyên các bạn đó là không nên mở nhiều credit card cùng một lúc. Tại vì mỗi lần mình mở thì họ sẽ check credit. Thì mỗi lần check như vậy nó sẽ là một cái inquiry như vậy. Đó là những cái yếu tố tạo nên cái điểm credit của mình. Và khi mình tự check credit của mình á, thì sẽ không ảnh hưởng tới cái điểm credit. Cho nên các bạn có thể tự check, đừng có lo. Mình có làm một cái video giải thích cặn kẽ chi tiết về cách tính điểm tín dụng. Mình sẽ để cái link ở phía bên này. Các bạn có thể xem để tham khảo thêm. Nếu như các bạn cảm thấy video này hữu ích thì đừng quên nhấn like và subscribe. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye!